bạn đừng quên cho mình một lượt thích. Cô ấy chỉ ngẫu nhiên nghịch nghịch mái tóc của mình, khiến bao chàng trai nhìn thấy cũng phải phấn khích, ngay cả các cô gái cũng ngạc nhiên khi nhìn thấy nó. Tên cô gái là Gina, vẻ đẹp độc đáo của cô khiến cô nổi bật trước tỷ lệ cạnh tranh cao, được chọn làm thực tập sinh thần tượng bởi một công ty lớn. Cô ấy cũng là một tiền bối đẹp gái và có ý thức công lý. Khi cô chứng kiến bạn học cấp 2 của mình bị tống tiền, Gina sẽ luôn dũng cảm đứng lên và ngăn chặn cô kịp thời, nhưng họ chưa bao giờ nghĩ cô ấy là một vị thần xinh đẹp và tốt bụng, nhưng không có được một hot boy bạn trai. Hôm nay, sau khi thất vọng lần nữa, Gina đã đến gặp người bạn để chào hỏi. Nhưng ai biết được, bạn trai cô lại không nghĩ vậy. Dù sao thì, nếu em đã đợi rồi thì hãy đợi thêm vài giờ nữa nhé. Anh sẽ đi ngay cả khi trời rất muộn. Này Yu Shizuo, có chuyện gì vậy? Trông tôi có dễ bị bắt nạt không? Làm thế nào mà? Tôi không thể chịu đựng được nữa, chúng ta hãy chia tay. Nói xong, Gina chuẩn bị rời đi, nhưng cô đã bị bạn trai chặn trước mặt. Bạn trai cô cho rằng Gina chỉ nói những lời giận dữ. Thay vào đó, anh hỏi với nụ cười xấu xa lý do chia tay. Vấn đề đột ngột này, sự thật khiến Gina mất cảnh giác, đầu óc quay cuồng nhanh chóng. Sau những suy nghĩ căng thẳng, đầu cô chợt nóng lên và nghĩ ra một câu: tôi đã có bạn trai mới. Và để chứng minh độ tin cậy của câu nói này, đặc biệt ngẫu nhiên chỉ ra một cậu bé trên bảng thông báo: bạn trai mới của tôi Lee Senmin. Lee Senmin. Sau khi nhìn thấy bức ảnh, bạn trai tôi có vẻ như anh tin rằng Gina đang nói dối vì tức giận. Cô phải hứa ngày mai sẽ đưa cậu bé đến gặp anh. Anh đồng ý chia tay. Gina không còn lối thoát, Gina không còn lựa chọn nào khác ngoài việc giả vờ bình tĩnh. Nhưng điều cô không ngờ tới là chàng trai vô tình chỉ tay. Thực ra anh ấy đã bắt đầu yêu thầm cô ấy từ rất lâu rồi. Để tìm thấy Seung Min, người mà cô chưa từng gặp, 3 người bạn thân in ảnh lên bảng tin. Ở mỗi cái lớp hành lang bên trong điên cuồng tìm người. Tại thời điểm này, chàng trai tóc vàng nhận ra người trong ảnh càng là chính mình hiểu nhầm. Anh ấy nghĩ Seung Min đang gặp rắc rối, tiếp tục cúi đầu và xin lỗi cô ấy. Chưa bao giờ nghĩ, hóa ra Gina, người mà Seung Min thích, đến gặp cậu ta cũng hào hứng chạy đến báo tin cho Seung Min. Seung Min bối rối sau khi nghe điều này, nhưng vẫn ngập ngừng đi lên sân thượng nơi họ gặp nhau. Anh đã vô số lần mơ về điều đó, cảnh chạm trán với thần người mình phải lòng, thật bất ngờ, tình cờ biến tưởng tượng thành hiện thực. Cậu giờ là bạn trai của tôi. Seung Min sững sờ một lúc, anh khẳng định lại một lần nữa trong sự hoài nghi: có phải bạn đang nói rằng bạn muốn tôi trở thành bạn trai của bạn? Ồ, đúng thế. Tại sao lại tỏ tình đột ngột? Không phải lời tỏ tình mà là lời cầu hôn. Tôi có thể gửi tin nhắn hỏi xem bạn đã về nhà an toàn chưa? Tôi muốn đi ngủ ngay. Đã biết. Vì thế, chúc ngủ ngon Gina. Hả? Ngày hôm sau, Gina thản nhiên nói rằng cô ấy muốn ăn bánh bao có vị. Cậu đổ xô ra ngoài mua 3 phần lớn rồi quay lại. Sau khi nhìn thấy điều này, Gina: tại sao bạn lại phải cố gắng mua nó? Bạn có thích tôi hơn không? Không. Mức độ chú ý này chỉ diễn ra hàng ngày thôi, phải không? Vậy tôi sẽ tự ăn. Cảm ơn. Nghĩ về điều đó, bạn trai cũ của đối phương càng đã bị tiểu tử ngu ngốc này săn trộm bạn gái. Vì vậy anh đã đưa anh em của mình đi tìm Seung Min. Mỗi lời anh nói đều mang tính mỉa mai đối với Seung Min, và Seung Min không còn cách nào khác là đứng đó bất lực. May mắn thay, lúc này Gina đã chạy tới. Này, tôi cảnh báo bạn, nếu bạn chạm vào anh ấy, nếu chạm vào, thì làm gì? Cậu sẽ chết trong tay tôi. Sau khi nghe những lời Gina nói, bạn trai cũ của cô càng tức giận hơn. Anh nói một cách hằn học trước mặt mọi người: nếu chỉ để chọc tức tôi, em nên tìm một chàng trai tử tế đến. Làm sao tôi có thể tin được những chuyện như thế này? Xem đây. Có phải bạn hôn tôi vì bạn thích tôi? Nó không phải như thế. Sau khi nghe câu trả lời, Seung Min lập tức rời đi. Người không biết vấn đề là gì, đứng đó để làm sáng tỏ sự hiểu lầm. Gina đã tìm thấy tóc vàng bạn của Seung Min. Cô muốn biết tại sao anh ấy đột nhiên tức giận. Cô không biết cho đến khi đối phương nói xong. Hóa ra còn rất lâu nữa hai người mới ký được hợp đồng tình yêu. Seung Min bắt đầu thầm thích cô ấy, sử dụng điều này để chọc tức người yêu cũ thay vì một nụ hôn chân thành. Điều đó làm trái tim Seung Min tổn thương sâu sắc. Sau khi hiểu rõ mọi chuyện, Gina đã tìm đến xin lỗi vì hành vi đột ngột của cô. Nhưng Gina chưa bao giờ nghĩ nhìn cậu ta trong mộc mạc thế nhưng là con cáo già. Hóa ra anh tán tỉnh giỏi hơn ai hết. Nếu quả như thật cảm thấy xin lỗi, đó không phải là một nụ hôn thực sự, hãy làm lại lần nữa, bao gồm cả sự chân thành. Nhìn Seung Min bằng ánh mắt ngây thơ nhất, nói những lời yêu thương rõ ràng nhất, tim Gina bỗng nhiên đập mạnh. Cũng chính vì điều này, tình yêu khế ước giữa hai người đã có những thay đổi tinh tế. Gina bị ánh nắng làm chói mắt đến mức không thể mở mắt. Seung Min sau đó đã chu đáo che nắng cho cô ấy. Làm gì thế? Tôi sợ nắng sẽ làm bạn choáng váng. Khi Gina đi vệ sinh ở nơi đông người, Seung Min cũng sẽ lo lắng và đứng ngoài cửa. Tại sao bạn vẫn còn ở đây? Tôi sợ bạn sẽ sợ hãi khi bước ra. Đi nào. Những điều tưởng chừng như tầm thường, nhưng Gina từ từ mở lòng. Đây là cảm giác trọn vẹn mà cô chưa bao giờ có thể cảm nhận được với bạn. Vì vậy cô cũng bắt đầu chủ động thu hẹp khoảng cách giữa hai người. Cô ấy không chỉ mời Seung Min chụp ảnh đôi cùng nhau, cô còn đặc biệt yêu cầu anh đưa cô về nhà. Trước khi chia tay, Seung Min lo sợ Gina, người vẫn còn khá xa mới trở về nhà, thế nên anh đã cố ý cởi áo khoác, đặt nó trên Gina. Cuối cùng anh vẫn không quên đội mũ cho Gina. Này, nó có nghĩa là gì? Để tôi mặc nó nhé. Được. Sợ bạn lạnh. Nói xong, Seung Min ngượng ngùng chạy về nhà. Seung Min trông dễ thương quá. Gina cũng mỉm cười ngọt ngào. Ngày hôm sau, bạn trai cũ phát hiện Gina đã đổi thành avatar cặp đôi, đã nhìn lại mình trên bảng thông báo đầy danh dự. Làm sao anh ấy có thể bằng lòng để Gina lạc vào tay một con chó nhỏ ít được biết đến? Đúng lúc đó Seung Min tình cờ đi ngang qua,
chỉ cần một ánh mắt đơn giản là nhìn nhau để không khí im lặng lan tỏa. Đây sự thù địch giữa hai người. Sau khi Seung Min rời đi, bạn trai cũ thậm chí còn có những lời lẽ gay gắt. Bây giờ tôi thực sự sẽ không cho phép bạn. Trong giờ học thể dục, để thu hút sự chú ý của Jina, anh ấy thể hiện bản thân một cách điên cuồng, trong lúc vô tình phá vỡ trường học giữ kỷ lục chống đẩy suốt 30 năm. Ngay khi mọi người đang cổ vũ và la hét cho anh ấy, nhưng anh ấy đã đi thẳng đến chỗ Jina. Nhìn thấy không? Semin vừa tan lớp đang xách một chiếc túi lớn, đợi Jina ở cửa lớp học. Anh muốn tạo cho cô một bất ngờ, vì hôm nay chính là họ kỷ niệm 22 ngày hẹn hò. Nhìn chiếc ba lô cặp đôi được Seung Min chuẩn bị kỹ lưỡng, mặc dù Jina nói đối phương thật trẻ con nhưng trái tim cô đã nở hoa với niềm vui. Xin hỏi có cô gái nào không thích? Bạn có thích những bất ngờ lãng mạn tiếp theo không? Bởi vì tôi không thể bỏ qua sự chân thành của bạn. Tôi miễn cưỡng chấp nhận, nhưng tôi sẽ phải chiêu đãi bạn vào buổi tối. Hãy nghĩ xem nên ăn gì. Được. Trở lại chỗ ngồi, Jina bắt đầu thể hiện không kiểm soát. Nhìn Jina với khuôn mặt tràn đầy hạnh phúc, bạn trai cũ cách đó không xa của cô bắt đầu cảm thấy bất nghĩ về cái tôi ích kỷ của mình. Anh chưa bao giờ tặng quà cho Jina trước đây, thậm chí còn hơn thế nữa vào ngày kỷ niệm đầu tiên của họ, để Jina ở trước cửa phòng tập chờ suốt 7 giờ. Đây là gì? Anh nên cảm thấy vinh dự. Anh có thể hẹn hò với Jina trong 1 năm. À, vâng, ngày kỷ niệm đầu tiên. Nhưng để làm gì? Hôm nay câu lạc bộ bóng chày sẽ ăn tối. Đúng rồi. Cũng thế, em cũng đang đi tập. Nghĩ đến đây, bạn trai cũ của cô dần dần nhận ra, Jina thực sự đang cố gắng thể hiện và anh không hề quan tâm đến cảm xúc của cô chút nào. Sau khi đánh mất nó, anh dần bắt đầu hối hận. Thế là anh ấy đã tìm được người bạn thân nhất nhờ cô ấy giúp đuổi Semin đi và lừa Jina vào quán cà phê gần đó. Đó là lý do tại sao Jina đã phải hủy buổi hẹn hò vào ban đêm. Seung Min có vẻ hơi thất vọng, cô đưa tay ra an ủi. Yên tâm. Lần sau tôi sẽ đãi bạn món gì đó ngon. Đi đây. Jina đến quán cà phê vào buổi tối, cô ấy thực sự phát hiện ra người mình hẹn hò chính là lắng nghe người khác và nói rằng họ có điều gì đó quan trọng. Miễn cưỡng ngồi xuống. Bạn trai cũ muốn bù lại những món quà anh chưa tặng trước đây, vậy nên anh ấy đã bù đắp tất cả cùng một lúc, nhưng không bao giờ nghĩ rằng Jina lại nói rằng cô ấy muốn thứ gì khác hơn. Nhưng tình bạn đơn giản. Còn Seung Min, hắn sẽ luôn ở bên em chứ? Tại thời điểm này, Seung Min và người bạn thân nhất của anh ấy bất ngờ. Bốn người họ nhìn nhau. Seung Min chậm rãi nói, bạn nói có điều gì đó quan trọng. Đây có phải là nó không? Nói xong, Seung Min giận dữ quay người bỏ đi. Khi Jina nhìn thấy điều này, cô ấy lo lắng đối phương hiểu lầm. Cô nhanh chóng giải thích. Khi đến đây, cô không hề biết bạn trai cũ của mình cũng ở đây, nhưng cô biết rằng cô chỉ ở bên người bạn thân nhất của mình. Dành cho Seung Min đang cô đơn, cô nghĩ người đáng giận hơn chính là bản thân mình. Nói xong, Jina buồn bã rời đi, nhưng cô vô tình đụng phải một người đàn ông. Jina lơ đãng nhanh chóng xin lỗi, nhưng điều cô vẫn chưa biết là một mối nguy hiểm đang dần đến gần cô. Jina vừa đi được không xa cũng nhận thấy có điều gì đó bất thường. Người đàn ông đã theo dõi cô ấy, thế nên cô lấy hết can đảm để nhìn lại. Tại sao lại theo tôi? Không phải em đã nói thế sao? Chúng ta sẽ sớm ở bên nhau. Sau khi nghe những gì bên kia nói, mảnh giấy trong tủ đựng đồ của trường có dòng chữ tương tự được viết trên nó và thường xuyên bị thất lạc đồ đạc cá nhân. Hãy nghĩ về điều này. Jina hiển nhiên biết người này không phải người tốt, vì thế cô lùi lại một cách chậm rãi và cẩn thận. Sau đó cô nhanh chóng xoay người chạy về phía sâu trong con hẻm. Người đàn ông đeo kính hào hứng đuổi theo. Bên kia, Seung Min vừa cãi xong đang ngồi đó. Anh rất ghen tị với cuộc gặp gỡ của Jina với bạn trai cũ. Bạn trai cũ thấy anh không đưa Jina về nhà, một cảm giác khó chịu mơ hồ hiện lên trong tâm trí. Ôi, vòng tay của tôi đâu rồi? Rõ ràng là đặt ở đây. Bạn đó không thể đi được nếu bạn luôn để nó ở đây. Tại sao gần đây bạn lại đánh mất mọi thứ? Ai đã chụp bức ảnh này? Nghĩ đến đây, anh nhanh chóng gọi cho Jina, nhưng bên kia không ai trả lời. Cô ấy đã không trả lời điện thoại vì chúng tôi đã cãi nhau quá. Làm sao bạn có thể cảm thấy nhẹ nhõm nếu cô ấy rời đi một mình muộn thế này? Làm sao một người như bạn có thể là bạn trai của cô ấy? Sau đó, anh kể cho Semin nghe chuyện xảy ra gần đây. Sau khi nghe điều này, Semin nhanh chóng cố gắng gọi. Đúng như dự đoán, không ai trả lời. Bằng cách này, cả hai bắt đầu tìm kiếm riêng. Họ mong đợi kết quả không tồi tệ nhất, tìm kiếm điên cuồng. Mọi ngóc ngách nơi Jina có thể tồn tại. Trong khoảnh khắc, cả hai biến thành hiệp sĩ hộ mệnh của công chúa. Anh muốn tìm Jina ngay lập tức và ở bên cạnh bảo vệ cô ấy. Jina ở bên kia cũng bị dồn vào chân tường. Người đàn ông đeo kính thấy cô không còn đường trốn bệnh hoạn hơn nữa, anh bắt đầu bày tỏ tình yêu. Không phải bạn đã bắt đầu chú ý đến tôi từ lâu rồi sao? Phải không? Hóa ra chỉ là do hai người va chạm nhau trên sân chơi. Jina nở một nụ cười lịch sự xin lỗi, để chàng trai đeo kính lầm tưởng rằng cô ấy phải lòng anh ấy. Đó là vì bạn trai cũ của Jina, anh ấy là nhân vật nổi tiếng trong trường. Anh không còn cách nào khác ngoài việc đè nén tình yêu bất thường này trong lòng. Nhưng may mắn thay, cả hai sớm chia tay vì những chuyện nhỏ nhặt, nghĩ rằng mình có thể chiếm lấy vị trí làm bạn trai ngay lập tức. Không ngờ Seung Min nghịch ngợm lại dẫn đầu. Họ thậm chí còn hôn nhau trước mặt anh ấy. Người đàn ông đeo kính trở nên giận dữ hơn, liên tục nhấn mạnh mình kém cỏi hơn Seung Min. Sao tôi tệ hơn đứa trẻ đó nhỉ? Tại sao không thể là tôi? Tôi đã yêu bạn rất nhiều. Tên điên. Ozina. May mắn thay, Seung Min đã người đàn ông đeo kính nhìn thấy cảnh này, anh ta không ngờ anh lại đụng phải bạn trai cũ. Nhìn những đồ vật nằm rải rác trên mặt đất, bạn trai cũ hiểu ngay mọi chuyện. Anh ta đá người đàn ông đeo kính xuống đất. Bằng cách này, họ đã bắt được tên điên này thành công. Nhìn Seung Min đang tự trách mình, bạn trai cũ kể với cậu ấy, từ bây giờ bạn phải bảo vệ Jina thật tốt. Nói xong anh quay người bỏ đi. Lúc này Jina cũng bắt đầu an ủi anh, đã nói đó không phải lỗi của anh ấy, chính vì xuất hiện kịp thời anh đã cứu mình. Sau khi nghe điều này, Seung Min trông như một đứa trẻ đã làm sai điều gì đó. Em không được phép đi lại một mình.
Kể từ bây giờ anh sẽ đưa em về nhà mỗi ngày. À, chuyện này sẽ rắc rối đây. Anh không thể giúp được nếu điều đó gây khó chịu. Cứ như vậy, Seung Min đưa Jina đến dưới lầu. Sau khi biết Jina sống một mình, anh vẫn có chút lo lắng, nhưng tôi chưa bao giờ nghĩ rằng đối phương sẽ nói điều đó. Nếu không thì phóng. Cậu muốn vào cùng nhau không? Cùng. À, cái đó. Vậy tôi đi. Không ngã. Hai người đến nhà Jina. Semin lần đầu tiên đến nhà một cô gái và có chút khi Jina đề nghị mua cho anh ấy một số quần áo phù hợp. Anh ấy thậm chí còn lo lắng nuốt lại nước của mình. Semin bình tĩnh. Mình đến đây vì đang bảo vệ Jina, đừng bao giờ để trí tưởng tượng của bản thân bay xa. Sau khi thay đồ ngủ, Seung Min chợt nhìn Jina say đắm. Sau khi nhìn thấy điều này, Jina chế nhạo. Dù tôi có ngoại hình đẹp khiến mọi người không thể rời mắt, nhưng cậu phải ăn gì đó trước đã. Sau khi nghe điều này, trông có nghĩa là mọi điều bạn nói đều đúng. Sau đó anh từ từ nhặt những mảnh vụn ra khỏi miệng Jina. Đột nhiên, một hơi thở mơ hồ nóng lên mạnh mẽ, nhịp tim của Jina cũng bị đánh thức bởi cử chỉ thân mật này. Sau khi bình tĩnh lại, cô nhanh chóng che đậy sự bối rối của mình. Bạn đang làm gì thế? Tôi cố tình để dành nó cho ngày mai. Ăn nhanh. Cứ như thế, hai ánh mắt ngượng ngùng bắt đầu né tránh nhau. Tới khi trời khuya, có vẻ như Jina đang rất buồn ngủ. Semin ân cần nói trong tiềm thức, muốn đi ngủ. Sau khi nói điều này, Semin nhận ra bản thân đang nói về loại từ. Anh vội vàng giải thích nhưng bị Jina cắt ngang. Đi ngủ. Không khí lúc này đã đông cứng lại, hai người lập tức tỉnh dậy. Giải thích cho nhau, cô không có ý ngủ cùng nhau khi nói điều đó, nhưng ai biết được nó sẽ ngày càng đen tối hơn. Chỉ có thể bị đe dọa bởi sức mạnh của Jina. Vừa dừng chủ đề này lại, một lúc sau, Jina không thể chịu đựng được nữa, mí mắt cô từ từ khép lại và cô sắp chìm vào giấc ngủ. Semin bên cạnh bước một bước đầu tiên, cô quay đầu lại nhìn Seung Min đang ngủ ngon lành. Ly Semin có mùi thơm quá. À, chắc là mùi sữa tắm. Nam giới, bây giờ mình đang nhìn trộm Ly Seung-min à? Tuy có chút ngại ngùng, nhưng cuối cùng cô vẫn giúp vào người Seung-min, bởi vì cậu bé này trông giống cậu bé sữa, nhưng lại khiến cô cảm thấy thoải mái không thể giải thích được. Bạn trai cũ tìm đến Jina, họ nói họ vẫn có thể là bạn sau khi chia tay. Trên thực tế, đó là chiến thuật của anh. Anh cũng muốn ở lại với Jana như một người bạn, tìm kiếm cơ hội để giành lại trái tim cô ấy một lần nữa. Nhưng điều anh không ngờ tới là tốc độ phát triển của mối quan hệ giữa hai người vượt xa sự tưởng tượng của anh. Khi Seung-min đang ăn bánh mì ngày hôm đó, khóe miệng anh vô tình dính cạn thức ăn. Sau khi nhìn thấy anh, Jina chu đáo đưa khăn giấy cho anh, tất cả đều ở trên miệng cậu. À, bánh mì xúc xích là của tôi. Bạn đang cố đánh ai vậy? À đây, sau đầu của Lee Seung-min, tôi có thể đánh cậu ấy một chút được không? Mặt khác, bạn trai cũ không bao giờ bỏ cuộc trả lời phỏng vấn trước trận đấu, được đề cập có chú ý, anh ấy muốn Jina đến hiện trường để cổ vũ anh ấy. Sau khi Seung-min biết được chuyện đó, anh ghen tị hỏi đối phương, câu đó có nghĩa là gì? Bạn trai cũ cười khinh thường, sau đó anh quay lại và nói, đừng quá thoải mái, vì trò chơi vẫn chưa kết thúc. Nói xong, anh vỗ nhẹ vào Seung-min rồi tự tin rời đi. Quay lại phòng khách, một vài người trong số họ đang nghĩ đến việc tụ tập cùng nhau vào cuối tuần. Ai biết được điều đó vào lúc này, Seung-min, tôi cũng muốn đi, được chứ? Như một người bạn, anh tưởng cuộc chiến giữa hai người sắp bắt đầu, nhưng anh chưa bao giờ nghĩ nhân vật chính của trận chiến dần dần tiến hóa thành hai người. Đã chú ý đến việc cô gái này thực chất đang thú nhận tình yêu của mình với Seung-min. May mắn thay Jina đã xuất hiện kịp thời, cô kéo Seung-min đứng dậy, sau đó cô nói một cách độc đoán, đây là bạn trai của tôi, đừng cố lừa anh ấy. Nói xong, cô kéo Seung-min rồi quay người rời đi. Hóa ra chỉ vài ngày trước, để duy trì cân nặng, người bạn thân nhất của Jina là thực tập sinh. Cô ấy đã không ăn mấy ngày rồi. Seung-min đưa một chai đồ uống vì lòng tốt. Hana uống ngay. Nếu bạn bị mất nước, các vấn đề nghiêm trọng sẽ xảy ra. Cảm ơn. Chị thật tuyệt vời. Làm việc chăm chỉ để tự quản lý. Mọi người khác đang mắng tôi, gọi tôi là cường điệu. Những điều mà mình coi là quan trọng, sao lại cường điệu thế nhỉ? Ngược lại, chị rất xinh đẹp. Mối quan tâm bất ngờ này đã khiến Hana cảm động sâu sắc. Đó là lý do tại sao cô ấy đã nhìn thấy điều này. Cô là một cô gái mạnh mẽ dưới vẻ ngoài lạnh lùng. Cô có một cảm giác tốt không thể giải thích được cho lòng. Vì thế cô ngập ngừng hỏi Jina, bạn có tình cảm với Seung-min vượt xa tình yêu hợp đồng không? Jina nhút nhát nhanh chóng phủ nhận và nói rằng cô ấy đang hẹn hò với Seung-min chỉ để thoát khỏi sự vướng mắc của bạn trai cũ. Bản thân đã rất vui sau khi biết câu trả lời, để đến gần hơn với Seung-min. Cô ta cố tình giúp đỡ Seung-min khi đang nấu ăn. Seung-min vừa định cho một ít ớt vào súp kim chi, Hana vội vàng ngăn anh ấy lại sau khi nhìn nói rằng cô ấy không thể ăn đồ cay. Lúc này Jina chạy tới, cô đã nếm thử một lần và nói rằng nó có vị quá nhạt nhẽo. Seung-min bắt đầu rót ớt mà không nói một lời. Điều này khiến người bạn thân nhất bên cạnh ghen tị, sắc mặt hắn lập tức tối sầm. Đã đến giờ ăn, bạn thân của Jina lại bắt đầu hành động. Trước mặt Jina, cô đã bày mưu nhờ Seung-min giúp bưng món súp. Mọi người đều thất thần khi nhìn thấy cảnh tượng này. May mắn thay, bạn trai cũ của Jina đã đến giải quyết được nỗi bối rối ngột ngạt này. Làm sao bạn có thể nhờ bạn trai của người khác phục vụ cho mình? Tôi sẽ phục vụ nó cho bạn. Vào ban đêm, bạn thân của Jina bắt đầu bị đau bụng vì thế cô không quan tâm đến cảm xúc của Jina. Cô ấy thậm chí còn rủ Seung-min đi mua thuốc cùng mình vào đêm. Nhưng ai biết được lúc này đối phương đang sống trong thế giới của hai người. Anh không hề thấy thông tin của cô ấy. Bọn họ nhớ lại toàn bộ điều đẹp đẽ trong thời kỳ hợp đồng tình yêu này, cho đến khi tình yêu sâu đậm, hai người bắt đầu nhìn nhau trìu mến, không khí lập tức tràn ngập mùi của sự ngu dốt. Dưới sự thúc giục của hormone, họ từ từ tiếp cận. Ai biết được điều đó ngay khi họ chuẩn bị hôn nhau. Hai người bị cắt ngang bắt đầu cố gắng hết sức để che giấu sự xấu hổ. Bạn nên cảm thấy may mắn. Tại sao? Bạn không cần phải biết. Bạn mới là người cảm thấy may mắn. Vì tôi bây giờ. Trong khi cố gắng hết sức để kiềm chế, Jina ngượng ngùng quay đầu lại sau khi nghe điều này. Sau đó cô nở nụ cười đầy ẩn ý. Tất cả điều này đã được người bạn thân nhất của Jina ở cách đó không xa. Hợp đồng tình yêu hứa hẹn đã trở thành tình yêu đích thực. Ghen tuông, cô quyết định chia tay.
Sau đó, nói với bạn trai cũ Gina về mối quan hệ hợp đồng của họ, nhưng ai có thể ngờ rằng bạn trai cũ lại cười thay vì tức giận sau vì đó chỉ là tình yêu hợp đồng. Như vậy có nghĩa là anh ta vẫn còn cơ hội để chuộc lỗi. Ngày hôm sau, người bạn thân nhất rất tức giận khi nhìn Gina, cố tình tìm rắc rối. Cô ấy ồn ào vì những vấn đề tầm thường. Hannah thậm chí còn quay lưng bỏ đi mà không để ý đến việc đập mặt ở bạn trai cũ ở bên nhanh chóng bắt kịp Hannah. Sau khi ngăn cản người bên kia, anh chậm rãi nói: "Bạn thích Lee Semin phải không? Vậy thì sao? Vậy thì rõ ràng là chúng ta không nên tìm kiếm rắc rối rồi. Chờ cơ hội thích hợp." Vì tôi cũng nghĩ vậy. Hôm sau, Hannah cuối cùng đã chờ được cơ hội này, biết rằng khế ước tình yêu giữa hai người sắp hết hạn. Cô bí mật tìm thấy Semin, bắt đầu đặt phòng trực tiếp với bạn trai của bạn. Sau khi hết hợp đồng, "Chúng ta hãy yêu nhau." "Hả? Đừng trêu chọc tôi nữa." "Không, tôi thực sự có ý đó. Mình đã thích cậu từ rất sớm. Hơn với Ozina, em sẽ đối với anh tốt hơn." Sau khi nghe điều này, sau khi do dự một lúc, anh từ chối, nói rằng anh ấy thực sự thích Gina, ngay cả khi hợp đồng kết thúc, họ cũng sẽ không hẹn hò. "Tôi sẽ luôn âm thầm yêu cô ấy." Tại thời điểm này, Gina nghe thấy tiếng săn trộm liền lao tới. Có rất nhiều bạn gái phải đối mặt với trà. Cô ấy tự nhiên tàn nhẫn, trực tiếp kéo Seung Min lên. Sau đó cô nói một cách độc đoán: "Là bạn trai của tôi, đừng cố lừa anh ấy." Nói xong, cô kéo Seung Min rồi quay người rời đi. Người bạn thân nhất bị bỏ lại đứng đó với đôi mắt đầy hận thù. Cô ấy khiến mọi thứ về mình đều không đặt, tất cả đều tính trên đầu của Gina. Vì vậy cô quyết định tiêu diệt Gina. Chẳng mấy chốc những ngày cuối cùng của hợp đồng tình yêu đã đến. Cả hai bắt đầu cuộc hành trình ngọt ngào kéo dài một ngày. Họ bị buộc tội cướp đồ ăn, chơi ở quảng trường với cỗ máy khổng lồ, chia sẻ âm nhạc trên ghế dài, đọc sách cho nhau trong thư viện, yêu những cuốn sách mà đối tác của mình thích, muốn mang đến một kết thúc có hậu cho tình yêu hợp đồng của mình, rồi bắt đầu một tình yêu đích thực. Nhưng ai biết rằng Seung Min sẽ tỏ tình đúng lúc, nhưng bị Gina trực tiếp từ chối. "Thực tế, đây có phải là kết thúc không? Em không có tình cảm gì với tôi sao?" Ban đầu, hợp đồng tình yêu đã kết thúc vào hôm nay. Nói xong cô quay người kiên quyết rời đi, nhưng nước mắt lại vô tình rơi xuống. Cuối cùng Gina đã chọn tình bạn. Phía sau cô, Semin vẫn đứng nguyên, cũng rơi nước mắt bất đắc dĩ. Ngày hôm sau, Gina đã thay đổi ảnh đại diện cặp đôi của cô và Seung Min. Cô ấy muốn mọi thứ thuộc về, mọi dấu vết của tình yêu hợp đồng đều bị xóa bỏ, nhưng không thể xóa đi nỗi đau trong lòng. Mặt khác, người bạn thân nhất của Gina rất tự hào khi thấy cô thay đổi hình đại diện. Vậy là cô đã tìm đến bạn trai cũ của Gina, báo cho anh biết hai người đã chia tay, và muốn anh ấy nắm bắt cơ hội này để cứu Gina, và cô ấy cũng sẽ nhân cơ hội này để đến gần Seung Min hơn. Không ngờ bạn trai cũ của Gina sau khi nghe được điều này lại chậm rãi nói: "Nhưng bạn thực sự thích Lee Seung Min hay là Jin Gina?" "Cả hai." "Là vậy sao? Nếu họ thực sự là bạn bè, tại sao bạn lại muốn có lại cô ấy?" "Xem ra chỉ có Gina, tôi coi bạn là bạn." Nói xong, anh ta quay người và rời. Đã đến Gina, người cần sự an ủi. Nhìn Gina rưng rưng nước mắt, anh muốn đưa tay ra lau đi nước mắt của người kia, nhưng sau khi suy nghĩ về điều đó, anh dừng lại. Lúc này anh chưa hề có ý kiến bằng cách nào có thể an ủi Gina. Rút tay lại, anh hỏi câu hỏi mà anh muốn biết nhất: "Khi em chia tay với anh, em đã bao giờ khóc như thế này chưa?" "Tất nhiên rồi." "Nhưng với anh, không phải sau khi chia tay, là quen nhau thời điểm." Sau khi nghe điều này, biết rằng mình đã hoàn toàn thất bại. Ban đầu anh muốn giành lại Gina sau khi hợp đồng tình yêu kết thúc, cuối cùng anh đã chọn cách buông tay một cách đầy tự trọng. Trong trường hợp này, "Vậy từ nay hãy để anh làm bạn nam của em nhé. Anh thậm chí đã nhượng bộ tình yêu của em. Em nhất định phải hạnh phúc trong tương lai." Gina nghe xong lời nói của bạn trai cũ, trong lòng vậy là cô đã tìm đến người bạn thân mờ ám. Nhìn vào khuôn mặt đạo đức giả của người khác, Gina cuối cùng đã đưa ra quyết định để chấm dứt cơn động dục còn dẻo hơn cả nhựa này. Lúc này cô cũng dần dần hiểu ra, tình bạn chân thành nhất thường là, trên thực tế, nó không gây ra mối đe dọa nào cho tình yêu cả. Bố của Seung Min nhận thấy nỗi lo lắng của con trai, người cha khuyên kẻ thắng trận hãy dũng cảm một lần. Có lẽ cô bé đang đợi con tìm đến. Cô ấy đã nói với con rằng mọi chuyện đã kết thúc, con có quá ích kỷ để tìm cô ấy không? Thỉnh thoảng, cũng có những tấm lòng chân thành không thể diễn tả được. Chỉ có hai người yêu nhau, vội vã đi về nơi mối quan hệ của họ đã kết thúc. Bây giờ, em đang đến muốn gặp anh phải không? Ừ. Em có thể chứ? Đến đây. Nữ hoàng, chú chó sữa nhỏ biến thành một chú chó nơi họ gặp nhau lần đầu. Anh đưa nó ra và anh ấy lại hợp đồng tình yêu trọn đời. Gina tiếp quản và ký kết thỏa thuận không chút do dự. Còn anh nên đóng dấu ở nơi khác. Ở đâu? Đúng là kẻ giả ngốc cuối cùng cũng lấy được vợ.